lấy gì để minh chứng con tim? Anh hứa đi anh, hứa với em một lời, dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Em chớ lo chi, trái tim anh luôn một lòng, không bao giờ lại đôi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đầu môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng non ngàn cùng biến khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Nhưng lấy gì để minh chứng con tim? Anh hứa đi anh, hứa với em một lời, dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Hai chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, anh chẳng sợ điều gian khổ rêu nêu. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Trắng thay đen, anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đầu môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng non ngàn cùng biến khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Nhưng lấy gì để minh chứng con tim? Anh hứa đi anh, hứa với em một lời, dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Hai chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, anh chẳng sợ điều gian khổ rêu nêu. Em ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn. Mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Em về môi tôi, nằm cạnh bên em để kêu em giờ ơi.
quá thương em nửa năm ráng sang năm. Mừng tăng lên anh hút em về làm dâu. Chút yêu thương thêm chút mê say, làm lòng em chắc chắn sẽ là ngất ngây. Chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng. Trong đời anh hứa sẽ không hài lòng. Kết thông gia hai nhà ta, tùng dinh qua rước dâu. Bằng lòng anh sáng ngân ngang vẫn theo cao châu. Mãi mãi không đổi thay, tình này nguyện trao em đắm say. Cưới em về sẽ không bao giờ để em khóc. Yeah.
nhằn nhằn đôi môi. Giờ thì đang mau thân lăn núi. Anh yêu em nhiều thế thôi.
biết trước lần đó sẽ là lần cuối anh yêu một ai trên đời. Anh không còn mơ gặp và yêu ai được nữa. Giờ anh đã có em đây rồi, cùng em đi hết quãng đường đời. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có nghĩa không rộng lớn. Chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời, mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những tiếp theo nữa là chúng tôi chỉ còn cái là xin phép rước dâu thôi, tính thôi, đúng không?
chỉ cái này nó đơn giản hơn là thăm hỏi à, thử thôi bây giờ cho tôi tiến hành anh Phong. Bây giờ đây là bây giờ cho tôi cho sư xin rồi cái chén này kiến cho tiên về chúng ta, và nói chung là bây giờ hai nhà trai nhà gái của dâu trẻ hạnh phúc đoàn viên như thế này thì cũng phải kính cho tiên trước vì nguồn gốc mà. Để mà ra mắt hai họ và cho nhẫn cưới. Hôm nay ngày lành tháng tốt, kết duyên tơ hồng đôi lứa cùng nhau. Quan viên hai họ đông đúc tới đây chúc mừng duyên thắm cao trầu. Thiệp hồng mời về đây có gì chú bác anh em gần xa. Đây đó vang tiếng đàn tiếng ca từng bừng chúc mừng tình ta. Hân hoan một đàn em bé rước mâm khăn hồng khung khính đùa vui. Trên tay em vòng hoa cưới thắm tươi bên người như hé môi cười. Rồi chú rể cầm tay ân cần trao nhẫn cô dâu thật xinh. Ngựa ô rước dâu sẵn sàng thế bên kiệu vàng theo chàng về dinh. Ô mọi người cùng
sao để sống, đúng không? Đó, đấy. Chồng nóng thì vợ phải bớt lời, và cơm sôi thì bớt lửa thì không bao giờ kê, như để mà giữ gìn hạnh phúc, đúng không? Đó, bây giờ cái là như thế này là bà xong. Ở đây chúng ta lễ gọi là lễ du quy, tức là rước dâu là cô dâu xuất giá theo chồng, đúng không? Khi về bên kia, bên nhà trai thì mới dùng từ là lễ thành hôn chính thức và thành viên của bên đó. Đó, hôm nay là con được vinh hạnh, đó, cha mẹ cũng được rõ ràng để con xuất giá. Vậy thì bây giờ hai anh chị có gì nói với con trước khi xuất giá không? Có hả? Ờ, vậy thì tốt quá rồi. Bây giờ mời, xin mời anh chị nó có đôi lời với cháu Trâm đi. Con giờ đang ở quận phải không? Rồi con chạy thẳng ra, cách đây 17 năm, lúc đó là tôi 52 tuổi, tôi đứng nói cho cái cặp này, tức là anh ở đây là Hiếu và là Duyên, bởi vì hai anh chị chỉ có hai đứa con trai, đó. Mà 17 năm về trước, cái thời gian nó đi rất là nhanh, lúc đó tôi 52 tuổi, đứng ra nói cho hai đứa cháu nó thành hôn với nhau. Hôm nay người con trai trưởng nó được hai đứa, người trai trưởng nó 17 tuổi rồi. Nếu mà tôi còn mạnh giỏi mà đứng nói cho người con trai muốn thì cái gia đình này hạnh phúc quá trời, phải không? Công nhận chưa nè. Đây, bây giờ chú muốn thấy cái hình ảnh này, tức là Di sẽ nắm tay Hiếu, Trang sẽ nắm tay Trâm, để cùng dắt nhau trên đường đời. Hai con quay mặt lại cho chú xem nè. Lớn đi. À, trời đất ơi, nó đẹp vô cùng không? Vô vỗ tay đây nè. Rồi, của con xong rồi đó, con ra đi. Bữa nay con gái nhỏ con vui. Con giả lại chồng. Cuối cùng của người đứa. Không làm gì, chú làm ở đây rồi. Rồi, vậy đi tình ra rồi chơi cho con. Ngày xưa, chữ tình, chữ duyên. Ngày nay, kết chặt bao trăm năm tình đôi lứa. Hai họ tình thông ra giờ khăn khít, sẽ kết dây tơ hồng đôi lứa nên vợ chồng son sắc son lối duyên trèo cao. Đình đám duyên thắm duyên nồng, thuyền đã sang sông đậu bến uyên ương. Đang đình đám duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu miếng cầu ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay miếng trầu miếng cầu ngày xưa chữ tình chữ duyên giờ chúng tôi đại diện nhà trai xin tiến hành lễ rước dâu và thỉnh họ sang tư gia nhà chúng tôi để tiến hành lễ thành hôn. Nhà trai, hôm nay là cái ngày tốt. Bên nhà trai có đưa cái đám vật để xin dâu cháu Trâm về. Tôi đại diện cho gia đình bên nhà trai xin lời cảm ơn và chúc cô dâu con cái đều về bên gia đình nhà trai có dâu hiền, và bên gia đình nhà gái được thể quý. Xin cảm ơn. Xem duyên mới, đám rước dâu về làng họ hàng.
Bye.
rồi nha. Hết năm nay mà không thấy là tôi mét ba bà mắng anh dơ. Tôi thức giấc luôn không có chờ ai. Với nhau cùng chung một trách nhiệm về hai đứa con của mình. Riêng với cháu Trâm, hôm nay con là chính thức là vợ của chị Hiếu, đúng không? Bây giờ đồng lòng là vợ là chồng, đúng không? Con là thành viên mới trong gia đình này, mong muốn rằng hòa nhập trong gia đình này nhanh chóng đó. Đó phải xứng đáng là dâu thảo vợ hiền. À, phải biết đứng trên nhìn dưới, à, phải biết nghe lời dạy dỗ của ông bà, con để mình hoàn thiện tốt hơn, còn sống hòa nhập chung với cộng đồng và con còn sớm. Đó là mình mong muốn như vậy, cả ba mẹ hai bên cũng đồng ý như vậy phải không? Đó, vì vậy thôi bây giờ đây là con cũng chính xá bên ta ở nhà đây cho bà con nội ngoại được chứng kiến, à, hai xá thôi. Rồi, đi cô dâu chú rể chắc tay là hơi được rồi, con nghe rồi. Đáp vào này đi con, hai lần. Rồi. Bây giờ là kể như đây là kiếm trời tiên xong. Bây giờ thì chủ con là sung sướng rồi, thì có nhận quà không? Dạ. Tới cái phần nhận quà. Bà chứng, dạ, dạ. Đó, bà chứng có phúc không? Không mở Việt Nam là không có mở. Vừa tiền Việt Nam vừa tiền đô.
tới cô Năm. Không, cô Năm thì là cô Năm này là cho tượng trưng, nhưng mà cô Năm cho một cái món quà là hai đứa tụi nó lấy hồng. Lấy hồng cái gì? Ờ, chúng tôi đi. Nhận rượu đi mấy, nhận rượu rồi. Đi xe chứ. Ờ, sao không? Sao không? Sao không? Sao chồng nói vợ nghe, vợ nói chồng nghe nha. Mấy cô, mấy chú nghe. Nói vậy rồi, nói vậy rồi. Nói vậy rồi, nói vậy rồi. Bây giờ thì tới vô. Chưa. Còn cái gì? Rồi, tới Út Trung. Rồi, tới ai? Tới bên sợ. Rồi, xong người lớn rồi phải không? Ba con đi uống rượu cái nãy. Uống thiệt thôi. Trời luôn hả? Tới bên sợ. Sai lòng ngất ngây, ngàn khúc ca trao lời thiết tha, ánh nắng ban mai như ru tình ta, dáng tân nương thướt tha quá mặn khiến ai lòng rối bời. Bao tiếng cười reo vui, nâng rượu ly chúc nhau. Thì là dạ, chúng ta đi Singapore nha. Chúng ta chàng đến bên trao nàng chiếc hôn, ánh mắt yêu thương không sao rời xa, chiếc nhẫn đeo tay có nhau trong đời, sắc son mãi tình yêu này. Sai lòng ngất ngây, ngàn khúc ca trao lời thiết tha, ánh nắng ban mai như ru tình ta, dáng tân nương thướt tha quá mặn khiến ai lòng rối bời. Bao tiếng cười reo vui, nâng rượu ly chúc nhau. Lòng trăm năm bên duyên, tình là tình yêu thương triền miên, rung vang lời ca chúc nhau hát ru tình chúng ta. Chàng đến bên trao nàng chiếc hôn, ánh mắt yêu thương không sao rời xa, chiếc nhẫn đeo tay có nhau trong đời, sắc son mãi tình yêu này. Những đeo tay
nhạc sống sinh nhạc vui quá vui tiệc cưới mừng viên nương sánh đôi lễ ra mắt tay trong tay chiếc nhân sinh cái duyên đôi mình cả hai họ đều tươi như hoa tận rộn ràng là bao câu ca lời ca chúc chúc cho hai người phụng trăm năm thắm duyên đồng mãi bên nhau trong con đầy đàn dùng tiếng cười yêu quá vui rượu thơm nồng nắng ta uống say một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao với trời ta
già. Chúc mừng ba con ơi, ta chúc hai họ thêm thơ. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn. Mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè. Vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha, ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một, hai, ba, yo. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng ba con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn. Mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, vô nè, 1, 2, 3, vô. Come on everybody, just clap your hands. Lời tình ấm êm, bao lâng lâng say đắm mộng tình yêu ngây ngất. Có anh trong vòng tay, cuộc đời bừng sáng lên. Mùi hôn anh trong khi khúc nhạc đang xót xa. Khi yêu cầu ca bay vút cao lên muôn vì sao. Con tim non đã rung trong ta mê khúc vui. Có lúc thấy lòng chợt bồi hồi, lỡ yêu thương thoáng mây. Người yêu của tôi ơi, cõi mặc cho mưa bão răng răng giữa đời. Tình yêu của tôi yêu người mãi thôi. Xin cho người ngàn lời dịu êm. Người yêu của tôi ơi, giấc mộng của tôi thật say đắm tay trong tay người. Tình yêu của tôi ơi, bên người dấu yêu. Tim em trao người một người mà thôi. Bao lâng lâng say đắm mộng tình yêu ngây ngất. Có anh trong vòng tay, cuộc đời bừng sáng lên. Mùi hôn anh trong khi khúc nhạc đang xót xa. Khi yêu cầu ca bay vút cao lên muôn vì sao. Con tim non đã rung trong ta mê khúc vui. Có lúc thấy lòng chợt bồi hồi, lỡ yêu thương thoáng mây. Người yêu của tôi ơi, cõi tình ấm êm mặc cho mưa bão răng răng giữa đời. Tình yêu của tôi yêu người mãi thôi. Xin trao người ngàn lời dịu êm. Người yêu của tôi ơi, giấc mộng của tôi thật say đắm.
Rolex sơ mi nhìn thật đẹp trai. Hai đứa yêu nhau nữa là đúng bài. Em ơi ok thì tới luôn. Nắm chặt tay em còn lòng mới buồn. Gucci đi o hay là LV, chỉ cần em thích em cứ mang đi. Facebook em chẳng em follow, anh cứ nhắn em mới bao đầu. Ngập mặt lần đầu ẹt giá lô. Hot TikToker đai gà tô. Chân chiến thân chương là chuyện bình thường. Yêu nhau say đắm tình lẫn phương. Mẹ đừng nhiều lắm anh là bad boy. Đơn giản anh yêu là anh cưới thôi. Em ơi ok thì mình tới luôn. Nắm chặt tay em còn lòng mới buồn. Gucci đi o hay là LV, chỉ cần em thích em cứ mang đi. Facebook em chẳng em follow, anh cứ nhắn em mới bao ngầu. Ngập mặt lần đầu ẹt giá lô. Hot TikToker vai gà tô. Chân chính tình trường là chuyện bình thường. Yêu nhau say đắm thì mình lên phường. Nè đừng hiểu lầm anh là bad boy. Đơn giản anh yêu là anh cưới thôi. Anh đứng thứ gì không ai nhất đâu. Khoan khoan nghe tiếng anh chỉ nhất câu. Đào hoa lãng tử anh có đủ nha. Cưa đầu em về cho làm chủ cả. Giai điệu la tinh nghe là dính luôn. Đã cưa em rồi không có tính buồn. Đối với em như là việc đáp đi. Em xin còn hơn và không messy. We'll be right back.
đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi. Yes, chúng ta bạc hai mái đầu. Chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió, nắng mưa, ta có sợ gì đâu, phải không
say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Chú
chưa quen nhau anh vẫn hay mong chờ, đôi chân tung tăng em yêu ghé qua đây, mong chờ làn môi cười tươi thắm, mong chờ làn mái tóc buông dài. Khi chưa quen nhau anh vẫn hay mơ mộng, anh mơ đôi ta yêu nhau mãi không thôi, mơ được cùng em về trong nắng, mơ được yêu em đến muôn đời. Đêm về chỉ còn anh với anh, đêm về chăn chọc thao thức ấm thầm, đêm về ngồi ôm thương nhớ, nào em hay biết anh đã chót yêu thầm. Nay ta quen nhau anh đã thôi mong chờ, ta vui tung tăng qua bao phố thân quen, đêm về anh không còn thao thức, đêm về anh thôi hết âu sầu. Nay ta yêu nhau anh vẫn luôn mơ mộng, anh mơ đôi ta yêu nhau mãi không thôi, mơ được yêu em thật say đắm, mơ được bên em đến muôn đời. Đêm từng đêm chẳng chọc thao thức, nỗi ưu tư ôm ấp trong lòng, muốn có em trong vòng tay ân ái, muốn có em chung bước lối đi về. Anh vẫn nghĩ yêu là vui biết mấy, giờ mới biết nó e ấp khi yêu. Yeah! Đôi chân tung tăng em yêu ghé qua đây, mong chờ làn môi cười tươi thắm, mong chờ làn mái tóc buông dài. Khi chưa yêu nhau anh vẫn hay mơ mộng, anh mơ đôi ta yêu nhau mãi không thôi, mơ được cùng em về trong nắng, mơ được yêu em đến muôn đời. Đêm về chỉ còn anh với anh, đêm về chăn chọc thao thức ấm thầm, đêm về ngồi ôm thương nhớ, nào em hay biết anh đã chót yêu thầm. Nay ta quen nhau anh đã thôi mong chờ, ta vui tung tăng qua bao phố thân quen, đêm về anh không còn thao thức, đêm về anh thôi hết âu sầu. Được yêu em thật say đắm, mơ được bên em đến muôn đời. Mơ được yêu em thật say đắm, mơ được bên em đến muôn đời.
Và
bây giờ xin mời đại diện bên họ là Trang, đó là chú ba sĩ sẽ có ra lời phát biểu chuyên gia đến toàn thể quý vị. Xin mời quý vị chúng ta cùng lắng nghe. Lời nói đầu tiên cho phép tôi được đại diện gia đình nhà trai xin hân hoan chào đón quý khách. Kính thưa quý khách, Tiệp Hồng đã đưa quý khách có mặt đầy đủ ngày hôm nay là một niềm vinh hạnh lớn lao đối với gia đình chúng tôi. Đêm nay là đêm lễ thành hôn của hai cháu Di Hiếu và Ngọc Trâm. Chúng tôi xin cảm ơn quý khách. Chúng tôi cũng xin chân thành cảm ơn nhà hàng Thịnh Thảo và đội ngũ tiếp viên, tiếp tân cùng nhóm dịch vụ nấu ăn để phục vụ chiêu đãi quý khách trong dịp cưới ngày hôm nay. Trong lúc đón khách cũng như chiêu đãi, nếu có lời gì thơ khó thì xin quý khách thông cảm bỏ qua. Và giờ đây lễ tiệc cũng đã bắt đầu, xin mời quý khách hãy cùng nâng ly, cùng nhau chúc sức khỏe, cùng vui vẻ và hạnh phúc trong đêm tiệc cưới hôm nay. Xin chân thành cảm ơn và xin quý vị nâng ly lên và cùng chúng tôi đếm để chúng ta chúc mừng. Và cùng đếm 1, 2, 3. Cảm ơn những lời phát biểu rất là chân thành của chú ba. Xin mời chú ba cùng trở lại bàn tiệc để cùng chung vui toàn thể quý vị khách quý. Và tiếp đến xin mời cô chồng chú rể cùng tiến về tháp bánh nguyên hương. Chúng ta sẽ cùng các bánh nghe để đánh dấu kỷ niệm ngày cưới hôm nay.
Và tôi đã tin thật mà
cũng đôi anh mỗi em. Hay quá. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
xinh đẹp như một bông hoa hướng dương, hương thơm còn vương nhẹ nhàng nơi đây. Anh như người say theo em mỗi bước qua, anh như một gã ngu ngơ khờ dại. Em như nàng thơ mà ai ai cũng mơ, không gian lặng im chỉ còn hơi thở cho anh được chạm tay để dìu em bước lên con đường hạnh phúc đôi ta đợi chờ. Cười đèn đi có gái là em chưa ai, ngại chỉ lo chi nữa đã có anh đây rồi. Nhìn em màu áo trắng đẹp như một anh trăng, em ơi lâu đài tình
kết lầu hoa bằng thơ tình ai. Cho mắt em xanh đến tận muôn đời, chuyện tình mình chưa nghe lừa dối, lời hẹn đầu chưa đi vào tối. Thì lâu đài mang tên tình ai đón hai đứa chúng ta mà tình ai.